xin được chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu Là Cưới. Thưa quý vị, chương trình Yêu Là Cưới thì không còn gì là xa lạ đối với quý vị khán giả nữa. Và ngày hôm nay chúng ta cũng sẽ gặp gỡ hai cặp đôi quý vị nhé. Khá là nhát nên bạn này cứ chèo kéo đèn xanh đèn đỏ các thứ đèn mà Mấy em cũng chưa chịu qua. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng gặp gỡ cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Mời hai em. Rồi, xin mời hai bạn giới thiệu về mình đi ạ. Dạ, xin chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo, chào tất cả các quý vị khán giả ở trường quay. Em tên là Quỳnh Như, em sinh năm 1992. Hiện tại em đang làm biên dịch tự do. Biên dịch. Mình dịch. Dạ, em dịch tiếng Anh với tiếng Hàn. Ồ, hay quá. Chào ông câu tiếng Hàn nghe thử. Không biết luôn á. Chào câu tiếng Hàn. 네, 안녕하세요. 제 이름은 유입니다. 반갑습니다. Thôi là cái gì em? Dạ, em nói là xin chào mọi người, em tên là Như, rất vui được gặp tất cả mọi người. Hay. Rồi, vậy bạn trai làm gì đây? Dạ em xin chào anh Quang Bảo, chị Cát Tường và các bạn tại trường quay. Em là Dương, em sinh năm 92, cùng tuổi với bạn gái của em. Thì em làm kỹ sư công trình ạ. Có một lần đi học thêm vào hồi năm lớp 8, lớp 9 là biết nhau từ lúc đó, nhưng mà xong rồi không có, sau khi mà học xong lớp 8, lớp 9 rồi thì là không có liên lạc gì với nhau nữa hết. Thì mãi tới khi mà hai đứa vô đại học á, bắt đầu xài Facebook thì là bắt đầu mới kết Facebook nhau. Thì thật ra lúc đó kết Facebook nhưng mà cũng có bạn trai bạn gái riêng rồi. Tốt nghiệp đại học được 2 năm với là kiểu hai bên cũng chia tay rồi. Dạ, chia tay rồi cái là bạn này mới vô nói chuyện, bắt chuyện, xong rồi hỏi em mấy cái món ăn Hàn rồi làm bánh trái này nọ, xong rồi sau đó là rủ đi ăn, đi uống và đi xem phim. Rồi từ đó Rồi, mới là lân la mới dạ. là quen nhau, tìm hiểu nhau. Nhưng mà cái ấn tượng mà dành cho nhau là từ hồi lúc nhỏ hay là lúc lớn sau này chia tay rồi bắt đầu có ấn tượng? Dạ từ hồi học lớp 8, lớp 9 á, thì nói thật thì em cũng có để ý bạn này. Dạ nhưng mà kiểu như là một thanh niên chỉ có đi học thôi. Khi mà gặp lại thì em cũng rất là bỡ ngỡ ạ. Tại vì bạn này sao bây giờ nhìn xinh quá. Còn em thì lúc gặp bạn này á thì kiểu là cũng bình thường chị. Tại vì lúc đó nhìn đi làm rồi á mà ăn mặc nhìn nó hơi kiểu ông già. Giờ thấy cũng hơi, giờ nhìn cũng hơi ông già đó. kiểu nó không phải cái style của mình á, mà đó giờ em cũng không có nghĩ là sẽ quen người bằng tuổi á, nên là lúc đó cũng nghĩ là bạn bè bình thường thôi. Bao lâu sau cái lần gặp đó thì hai bạn chính thức hẹn hò? Có ai tỏ tình với ai không? Dạ thì sau những cái lần đó thì nói thiệt ra là em đã có ủ mưu rồi. Dạ. Dạ thì Tết năm 2017 là em có tỏ tình. Dạ nhưng mà nói thật ra với anh chị là em cũng khá là nhát nên bạn này cứ chèo kéo đèn xanh đèn đỏ các thứ đèn mà Mấy em cũng chưa chịu qua. Coi như ta bật đèn hết trơn rồi mà chưa chịu chạy phải không? Dạ do đó khi mà bạn này gài hàng em thì em mới chịu. Gài hàng hả? Gì ghê em? Gài em gài ta sao em? Dạ không phải, tức là kiểu như mình con gái á chị thì lúc đó mình thấy, mình cũng biết là ông này ông thích mình rồi. Tại vì rất là quan tâm rồi, kiểu mình đi đâu mà hỏi thăm này nọ. Hôm mùng 1 Tết thì là rủ em đi chùa. Đi chùa xong rồi lúc mà tối về á là chở em về nhà, xong rồi mới đứng ngỏ lời là làm bạn gái anh nha. Xong cái em không trả lời. Xong rồi cái mấy ngày sau tới mùng 5 Tết á, cái em mới nhờ chở em đi xuống Bình Dương để giao lịch cho một cái con bé em. Cái lúc mà đi về á, cái hai đứa mới đi ăn đi uống. Thì lúc đó là em ngỏ lời ngược lại. Thì sao có lúc mà người ta hỏi mình không gật đầu, tự nhiên mình đi hỏi lại? Tại vì đó giờ chị giống như kiểu là hầu như là người ta đề nghị với mình xong rồi mình mới đồng ý rồi tiến tới. Nhưng mà xong mình chưa bao giờ thích một người nào đó mình sẽ ngỏ lời với người đó. Thì kiểu mình cũng muốn thử coi nó như thế nào. Muốn làm cho nó lạ đúng không? Cũng hay. Như kiểu có qua có lại á chị. Tỏ tình ngược là lúc đó là bắt đầu yêu nhau luôn. Cái lần đi chơi xa đầu tiên là tụi em đi Đà Lạt. Thì là hai đứa đi thuê xe máy để đi chơi. Cái ông này đòi đi tới ngắm cây cô đơn. Em thấy cây mình đứng giữa. Dạ có một mình nó đó anh. Đó xong rồi đi ra bằng đường, xong rồi coi Google Maps. Cái xong đi tới cái chỗ kia, tự nhiên thấy chỉ có một cái hồ thôi.
thì coi bản đồ là nó bảo mình băng qua hồ đi là tới cái cây cô đơn. Bản đồ. Xong cái nói thôi giờ mình ngoảnh lại đi anh, cái xong ngoảnh lại vẫn muốn đi coi, nhưng mà lúc mà ngoảnh lại là xe nó bị bể bánh. Trời đất. Cái lúc đó là không có nhà dân nào hết, cái tụi em phải dắt bộ, mà đường Đà Lạt đó là nó cứ dốc lên dốc xuống vậy, dắt bộ cũng phải 2 cây mấy á, xong rồi kiếm được một chỗ thì là ngồi xuống vá xe, vá xong rồi đâu có đi về đâu, đi tiếp. Vẫn đi tìm cái cây cô đơn. Dạ. Vẫn nhất quyết là đi. Phải đi. Xong rồi đi tiếp, đi xa hơn nữa, đi mà tới gần chỗ thác Suối Vàng á. Là cái khu đó là nó cũng không có một cái nhà dân, nó chỉ có đèo như này thôi là bể bánh xe tiếp. Trời đất ơi, gì mà bể hoài vậy? Xong rồi mới đầu là cũng dắt bộ đi xuống, cái thấy sao quá, cái nó bây giờ không biết đi làm sao cho tới. Cái gọi về khách sạn, hỏi cái anh khách sạn là bây giờ phải làm sao. Cái ông bảo bây giờ ông cũng không biết làm sao nữa, thôi hai đứa tự tính đi. Cái phải giá xe chứ. Bây giờ không có chỗ giá xe luôn chị, tức là ở đó là không có người dân nào ở hết luôn. Nhưng mà cái bánh xe là nó xẹp lép rồi. Cái bạn này nè kêu thôi giờ mình lên xe mình đi em. Cái lên xe đi thiệt Thì nó cạch. Dạ. Em đi từ đó mà em đi ngược về hướng trung tâm Đà Lạt á, thì chắc cũng cả chục cây á. Nhưng mà mình xác định là mình sẽ bỏ cái ruột này luôn. Đúng rồi. Có thể là hư câm, hư cái mình chỉ niền sợ luôn hư chứ. cái niền Luôn á. đi cái xe mà nó cà nhúng rồi đi cả chục cây là coi như là nó cứ Rồi rất là... cuối cùng chiếc xe đó làm sao? Cái đi một hồi cái có một cái quán nước mía, xong ghé vô nói thôi vô ngồi uống nước mía đi. Xong cái anh nước mía anh bảo là bây giờ anh sẽ gọi cái người mà vá xe. Dạ, vá xe kiểu là họ cơ động, họ đi tới đi lui đó, cái họ tới họ vá cho mình. Dạ Đâu có vá đâu chị, thay cái ruột. thay cái ruột đúng rồi, tại hư cái ruột Xe số mà. Dạ. Chú đó chưa đi, chú đó mới tới vá cho. Đâu còn quay lại cái cây cô đơn sao? Trời ơi, nó sắp tối rồi chị. Xong rồi lúc đó mới chịu đi về. Cuối cùng cuộc hành trình là không thấy được cái cây cô đơn. Dạ. Rồi đó nãy giờ là những chuyện có chuyện buồn gì không? Dạ, chuyện buồn thì cũng có chị. Khi mà em đã xác định là em sẽ tiến tới hôn nhân với bạn gái em thì em cũng xác định là mình phải có nhà có cửa. Đúng rồi. Dạ. An cư mới lạc nghiệp. Thì một tay em cũng lo xây nhà. Vậy là giỏi rồi. Dạ. Nhưng mà có lần tự nhiên cái bạn gái em qua lên cái phòng kêu sau này để ở chung, không hài lòng cái này không hài lòng cái kia. Thì thay vì mình nhỏ nhẹ á chị, mình nói anh ơi vầy cái này nó hơi kỳ, anh sửa được không hay sao? Không anh làm vậy sao mà được. Vậy sao mà ở được đúng không? Kiểu dạ. vậy. Vậy làm gì anh làm gì sao coi được, anh phải sửa này, anh phải dẹp cái này đi, anh phải xây lên cái kia đi. Mà nhà em là nhà xây mới. Dạ nhà xây mới mà người ta xây hết rồi. Em cũng chiều bạn gái em dữ lắm, qua hôm sau kêu thợ đó đập đi. Đó. Dạ. Rồi xong người ta làm nguyên cái cửa sổ, người ta gắn khung rồi kêu tháo khung đi. Sao cái lúc đầu đang xây không mời cổ qua, cổ thiết kế luôn đi. Rồi em nữa, ta xây xong rồi cũng nhà mới ở đi, rồi ý kiến cái cò gì đập nữa. Em kể chị, tức là cái phòng nó có chút xíu thôi. Cái này là cái đầu giường, cái bên này là cái cửa sổ, rồi cái cửa sổ bên này nó cũng khá là bự. Thì cái cửa ra vào xây rất là bự luôn. Sao em bảo anh xây cái phòng chim mà nó nhiều cửa sổ như vậy, rồi trong khi ảnh đòi á là anh sẽ gắn tivi. Em nói bây giờ anh để cửa sổ bên này thì anh gắn cái tivi chỗ nào? Cái bên này nó phải là cái bức tường thì anh mới gắn cái tivi được, tại bên này cái đầu giường mà không thể gắn cái tivi trên này. Đó, xong em nói với cái cửa, với lại cái cửa chính á mình cũng không cần phải làm bự như vậy, mình chỉ cần làm một cửa thôi, đây làm 2 cánh. Hiểu mà rồi. nó chỉ là trên lầu thôi anh. Sao em nói chứ anh mở tem qua vậy, đây cái cửa sổ, đây cái cửa chính, xong rồi mình làm gì người ta thấy hết trơn. Cứ quan trọng là làm cái gì người ta thấy hết trơn. Bởi xây nhà thiết kế gì bậy bạ hết sức. Không vợ chồng nó Phải sửa lại thôi. Đúng rồi. Tốn tiền cũng phải sửa lại thôi, đúng không? Cái này hợp lý, bạn sai. Thôi bạn sai rồi. Rồi. Em chấp nhận rồi. Buồn là buồn chỗ nào? Là bị la là buồn. Thì phải giống như kiểu là không, giống như kiểu là em cũng hiểu là khi mà người đàn ông họ cũng có cái lòng tự trọng, cái lòng tự ái của họ, nhưng mà tính của em á thì là kiểu cái người mà em càng thương á thì em lại càng khó với họ, em lại không có nhẹ nhàng được, kiểu là nói cái gì giống như mình. Bởi chỉ nhẹ nhàng như thiên hạ thôi. Đó, chị lắm, phụ nữ ngộ lắm. Dạ, chị kiểu cũng vậy vậy nữa. Vậy em mà càng thân nữa là chị càng la. Thấy rồi, thấy chứ hoài mấy đứa mà lạ chị đâu có quan tâm chi. Đúng không? Dạ, người đó, ta thương mình ta mới vậy thôi. Cái là em hay không la sao. xong rồi là buồn, em cũng biết là buồn, xong rồi cái em nói nhưng mà em nói đúng không? Đúng nhưng mà rồi, em vẫn lì lắm, em nói đúng không? Mà anh sửa đúng không? Dạ được vẫn rồi. sửa. Có một lần em đi khám bệnh, em đi khám bệnh xong rồi lúc mà xét nghiệm á thì bác sĩ bảo là nó có một cái con virus là nó sẽ ảnh hưởng tới việc sinh con. Cái lúc Em đó, hay là em à. cái lúc đó buồn ơi là buồn luôn, cái đi ra mua thuốc khóc, xong rồi điện thoại nói
thì nói cho ảnh biết. Cái thứ nhất là em nghĩ là chuyện con cái nó cũng quan trọng. Đúng rồi. Trước khi mà ảnh đề nghị cưới là em cũng đã nói tới chuyện con cái rất là nhiều. Giống như hiện nay thì cái chuyện mà vô sinh hay có con nó rất là phổ biến luôn. Cho nên là em cũng hay nói để cho ảnh suy nghĩ cho thật kỹ rồi mới quyết định. Xong rồi ảnh kêu là không có sao hết. Nhưng mà thật sự lúc đó mình cũng rất là buồn. Tại vì mình kiểu mình phụ nữ mà mình sắp lấy chồng nữa, mình cũng nghĩ cho người ta. Phải đi khám xét nghiệm lại một lần nữa. Dạ, xong đi xét nghiệm lại một lần nữa thì bác sĩ bảo là dắt luôn chồng đi theo. Tại vì giống như kiểu là nếu mà chồng không bị thì chắc chắn là sẽ không bị. Tại vì cái đó không chỉ là ở nữ mà ở nam cũng sẽ có. Thế là dắt đi theo, cái ảnh cũng xét nghiệm luôn thì là ra hai đứa không sao. Khi mà về gia đình hai bên thì gia đình hai bên có ủng hộ hai bạn không? Có ai phản đối gì không? Em thì em rất là mạnh dạn. Cái nói chung là cũng thời gian cũng nói tới nói lui nhỏ nhẹ thì cũng chịu. Là em thẳng qua nhà là em nói con với Như thì cũng muốn tới với nhau. Hai bác đồng ý cho kêu ba mẹ con qua để nói chuyện. Cái em về em triệu hồi ba mẹ em qua liền. Nhưng mà hai bên là quyết định kết hôn là có cái ngày kết hôn gì chưa? Dạ tụi em làm đám hỏi hồi tháng 3 rồi. Dạ thì tháng 9 là làm đám cưới. Nhà cửa xong xuôi hết rồi đúng không? Dạ đúng gia rồi. đình ủng hộ. Thì nói thật với anh chị là đám cưới của tụi em sắp diễn ra tới tháng 9. Nhưng mà hiện tại tụi em đã lo xong trước 1 tháng rồi. Lo xong hết không rồi. còn suy nghĩ gì nữa hết. Dạ. Rồi vậy là giờ cái chính là hai bạn thôi. Mong muốn đối phương thay đổi điều gì mình nói thẳng với nhau luôn đi. Ví dụ như điểm xấu thứ nhất là thật thà. Thật thà quá đáng chị. Anh nghĩ sao anh nói như vậy, nhưng mà thật ra là giống như khi mà anh nói như vậy á thì tam sao thất bản mà vô người ta sẽ nghĩ theo một cái hướng khác. Thì nhiều khi nói thôi mình cũng tự ái xong rồi mình giận kiểu vậy. Cái thứ hai là kiểu đi ra đường giống như là có nhiều người họ hay băng ngang qua hoặc là họ vượt đèn đỏ xong là cũng nói xong em la em kêu là thôi anh đừng có nói vậy, kiểu bây giờ anh đi ra đường là anh phải nghĩ là có cho vợ cho con đúng gia đình rồi, đúng rồi. Chứ nó rất là nguy hiểm. Cứ là coi như hiền lành mở miệng mình cứ xin lỗi đi cho nó khỏe là không có bị một cái gì hết. Đúng không? Rồi vậy vợ em có lỗi gì không? Vợ em mong muốn vợ em thay đổi gì? Dạ như vợ em á thì anh chỉ cần em là biết quan tâm bản thân mình hơn thôi. Còn lại mọi thứ thì hãy để anh lo. Anh đã vì em mà có thể làm được rất là nhiều thứ trong những năm mà anh đã xác định anh cưới em. Thì thông qua chương trình ngày hôm nay á, thì em có một món quà em muốn tặng cho vợ sắp cưới của em. Nên ngày hôm nay thì em xin tặng cho bạn em là cái chìa khóa nhà. Là anh mong em là sau này hãy về và sống hạnh phúc với anh và với mẹ, với ba. Rồi, anh tặng cho em. Rồi, em cảm ơn anh. Giao cả căn nhà. Em thì không có mong muốn gì nhiều hơn. Em chỉ mong là ngày mai anh vẫn sẽ yêu thương và cần em giống như ngày hôm nay vậy đó. Rồi, quá tuyệt vời. Chúc mừng hai bạn. Người ta nói phụ nữ là cái người giữ tay hòm chìa khóa. Và ngày hôm nay anh ấy đã giao cái chìa khóa vào tay của bạn. Hy vọng rằng bạn sẽ là một người phụ nữ giữ lửa được trong cái ngôi nhà hạnh phúc của mình. Chúc hai bạn hạnh phúc. Rồi và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn của chương trình. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Một thẻ xem phim của Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói của Ellen trị giá 15 triệu đồng và một voucher quà tặng khuôn đúc đôi bàn tay rất là đẹp đến từ Mom and Baby Casting trị giá 2 triệu đồng. Và ngoài ra là 3 bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Rồi, mời các bạn. Lỡ không trúng cái tivi sao anh? Bình sữa. Thì chiều. May mắn mà. Có hai cái tivi lẫn đó, còn các bạn có may mắn hay không? Em nghi quá chị ơi. Nhưng mà các bạn cũng đã nhận được một thẻ xem phim và voucher giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Chúc mừng hai bạn. Cảm ơn hai bạn rất nhiều. Dạ, em cảm ơn chương trình. Có đợt nhận nhân viên mới đó vô á, em thấy toàn lung không à. Em cũng không quan tâm. Không quan tâm luôn. Và bây giờ chúng ta cùng nhau gặp gỡ cặp đôi thứ hai.
Xin mời. Xin mời. Dễ thương quá. Mời hai em ngồi. Cặp này có khuôn mặt cụ thể nè. Dạ. Rồi mời hai bạn giới thiệu về mình đi ạ. Dạ em chào chị Cát Tường, anh Quang Bảo cùng các bạn khán giả. Em tên là Cẩm Giang, hiện tại là nhân viên văn phòng tại một bệnh viện dạ ở Thủ Đức hả chị? Thủ Đức. Dạ. Rồi, Còn bạn bạn. trai. Chào anh Quang Bảo, chị Cát Tường và các bạn trong trường quay ngày hôm nay. Em tên là Tấn Phát, 26 tuổi. Em làm hộ lý tại bệnh viện luôn. Ủa là làm Hai người chung làm hả? chung không? Dạ làm chung mà. hai đứa làm chung. Bệnh viện nào? Bệnh viện tâm thần. Hả? Là hai bạn là gặp nhau ở trong bệnh viện luôn đúng không? Tụi em Chỗ gặp nào? nhau trong bệnh viện tâm thần. Hồi tháng 12 năm 2016. 2016 không? 2015, cuối 2015. 2015. Em có lên phòng tài vụ đánh tiền thì em có thấy một cái sắp hồ sơ của những nhân viên mới vô á. Em thấy toàn sinh năm 92, 90 lớn hơn em không nên em không có quan tâm. Có đợt nhận nhân viên mới đó vô á, em thấy toàn lùng lung không Em cũng không quan tâm. không quan tâm luôn. Tại vì em không thích người lùn. cái lùn. Ủa mà bạn đi làm bạn Không, quan tâm em đến nói cái đó làm gì vậy? Dạ công việc của em là sắp xếp chỗ cho bệnh ở, cho ăn uống rồi cho lao động vật lý trị liệu. Là trong chỗ em là tiếp nhận những bệnh tâm thần lang thang không gia đình của nhà nước. Làm được 2 tháng tới cái dịp Tết thì giám đốc mới có cái chỉ định là kêu nhân viên lên trên bếp á hỗ trợ nấu ăn ngày Tết cho bệnh nhân. Thì em với Giang á là được phân công là ngồi giò thịt xíu mại. Là cô này vô làm lâu chưa mà em không thấy cổ? Em làm trước cổ 2 năm. Là lúc mới cổ vô. vô em không hay. Hay nhưng mà tại vì lùng nhau Là dễ rõ. làm lắm. Là em là chưa nằm trong để dạng ý lùn em. đó hả? Dạ. Rồi, Chưa để ý luôn. Xong rồi ngồi giò thịt chung á thì mới thấy là dễ thương. lùn nhưng mà cũng có cái nét của lùn phải không? Dạ. Với lại lúc mà ngồi giò thịt đó mình Đâu có không thấy có biết lùn. Đúng rồi. Mình không có thấy lùn đâu, mình nói chuyện vui lắm. Xong rồi hỏi ra thì mới biết ở Thủ Đức, ở gần nhà em luôn. Đó rồi xong rồi mới về xin Facebook rồi add ra nói chuyện. Mối tình từ cái lúc dò thịt cho bệnh viện tâm thần. Đúng rồi. Nhưng mà ấn tượng lúc mà các bạn gặp nhau lần đầu thì như thế nào? Nói chung là trước đó là em cũng có để ý rồi. Tại vừa mập mà có nét thì giống ba em. Mà xấu, lúc đó thời điểm đó thì xấu đúng chị. Thì Tiếc chê ba em luôn á hả? dạ không, ba em thì đẹp, ý là cái tướng thì giống ba em thôi. Xấu mà lạnh lùng nữa, kiểu như em là công việc của em là phát sữa rồi điều chỉnh chế độ ăn cho bệnh nhân á, thì vô lãnh nhân viên lên ký tên, cái vô lạnh lùng lắm, bước vô ký xong đi ra. Nhờ cái lạnh lùng đó thì em để ý, tại vì em thì thích coi phim Hàn Quốc nên cái kiểu lạnh lạnh của trai Hàn á, nên em để ý từ đó. Vậy thì bao lâu thì hai bạn mới tỏ tình với nhau? Tụi em không có tỏ tình tại vì không biết cái số em sao á, em mà tỏ tình với ai á là người đó đi lấy chồng hoặc là đi nước ngoài. Cho nên em không dám nói. Dạ đúng rồi. Như Tụi thế em nào? lấy cái ngày đầu tiên đi chơi á là cái ngày kỷ niệm quen nhau, là lấy cái ngày đó là ngày Nhưng mà bữa đó có gì vui không? Ai rủ ai đi? đây. Dạ. Chủ động rủ. Rồi đi đâu? Dạ đi xem phim mà. Có gì vui không? Tới cái phim Ám ảnh kinh hoàng 2 á là hai đứa mới rủ nhau đi coi. Rồi Thì trong phim ôm em không. Mà hồi đầu nó không có sợ ma, vô cái ôm em không rồi nha, mà em không biết là Cố tình đó, chứ là em mới nghĩ là đây là một nỗi sợ có kế hoạch, có thể đặt từ trước. Không, kiểu như giật mình thôi chị, thì tại kế bên với em đâu. hay quá. Trời, chủ động người ta rủ ta đi. Nhưng mà vậy là cuối cùng là từ cái lúc hai em tầm tính là từ cái lúc mà bắt đầu biết nhau đó, mà đến cái lúc yêu nhau là mất thời gian bao lâu là chính thức 2 yêu tháng. nhau? 2 2 tháng. Tới bây giờ là được bao lâu rồi? Dạ được 2 2 năm. Trong 2 năm còn những câu chuyện gì vui buồn, dở khóc dở cười không? Vui nhiều lắm. Em có gặp tụi bạn cũ. Gặp tụi bạn cũ thì tụi nó có hỏi em là ủa bồ Phát làm cái gì, ở đâu, thì em mới nói là bồ Phát là bệnh nhân tâm thần ở Trọng á. Nhà giàu, không phải là bị điên nha, nhà giàu nhưng chơi hàng đá rồi ảo ảo ngáo ngáo á, ảo tưởng đó, cái bị gia đình gửi vô Trọng điều trị thời gian tỉnh táo rồi ba mẹ rước về. Thì em có xin Giang có xin số em, rồi xong rồi lúc về nhà thì hai đứa có nói chuyện, rồi xong hẹn nhau ra đi ngoài, ra ngoài chơi. Gần cưới á cái em mới dẫn Giang đi ra mắt bạn. Bạn em mới hỏi Giang là dạo này còn chơi hàng đá không? Hỏi cái em nhớ người luôn, em đâu có biết chuyện gì xảy ra đâu. Cái xong rồi về, bữa đi chơi về cái em hỏi mới biết, cái xong rồi em cho no đòn luôn. Rồi em về em quá trời luôn. Còn chuyện gì nữa không? Giang á có cái sở thích là hay xem mấy cái clip nấu ăn trên mạng á, rồi về làm thử. Cái bữa đó coi chè bưởi
thì nấu 2 lần chè bưởi. Lúc đó là em biết đắng là như thế nào luôn, đắng ngát à. Tới lần thứ 2 á còn dặn là anh cứ ăn đi, em có chừa cho mấy chị trong phòng rồi. Cái em mới nghĩ là nấu dở mà còn nấu nhiều, nó còn mời người ta nữa. Tới lần thứ 3 cái mời nữa, nói anh hôm nay em nấu chè bưởi nữa nè. Cái xong rồi nói gì nữa hả? Nữa em không thấy nó đắng hả? Dạ em thử rồi nó cũng không đắng lắm thì em tưởng là ăn được. Tới lần thứ 3 thì lại ngon. Cái em mới mời mấy chị mà làm chung khoa với em á ăn, thì xong rồi từ lúc đó tới nay chưa được ăn ly chè nào nữa. Ai kêu khen gì? Trong 2 năm có xảy ra chuyện gì mà khiến cho hai bạn buồn không? Có ghen tuông gì không? Có, cái trận đó linh đình luôn. Em có một người bạn thân, bạn gái rất thân luôn. Thì bữa có đi ăn pizza thì em có mới nói là tao có bồ rồi vậy rồi đó. Xong rồi bạn đó mới về đăng một cái clip chuẩn bị tâm lý sau khi chia tay mà đi gắn thẻ em vô. Giang mới nói là em không thích như vậy. Rồi xong rồi bữa sau rồi thấy đăng hình là bạn đó chụp hình dựa vô người em vậy nè. Cái ghen cũng mấy tháng trời á. Có bạn gái rồi anh phải giữ khoảng cách với lại bạn thân mà khác giới nữa. Mà chụp, tại vì ai cũng biết hai đứa quen nhau rồi. Mà chụp hình như vậy rồi thì như là không có tôn trọng em. Rồi người khác nhìn vô thì nói ủa sao em dễ dãi quá hay là gì đó. Thì đó em trận đó thì em giận mấy tháng luôn. Tới bạn thân của Giang có một người bạn thân con trai. Chị nhắn tin với Giang, mày mà chia tay bồ tao cưới mày liền. Đó, chụp đăng Facebook nữa y như là đầu thú trước bình minh á. Em không có giấu giếm anh gì hết, em muốn cho mọi người coi đó gì đó. Người ta có giá, anh phải lộn xộn. Người ta mày tao mà bạn bè mà, thì đúng rồi, chị cũng thường hay nói với mấy bạn cũ của chị vậy lắm. Kiểu như mình nói cho vui thôi, cái đó đâu có gì đâu ghen. Cái của em mới ghen đó, cái cô bạn dựa vai đó chụp hình thì là xong ghen rồi đó. cái nói chung đó em cũng ghen nhưng mà em không có làm lớn. Thì em chỉ nói là nói chung anh cũng không thích vậy, nhưng mà anh muốn để cho em thoải mái. Anh muốn là bạn bè phải có khoảng cách chứ không phải là có tình yêu rồi là không có bạn bè nữa. Rồi em với cô bạn kia còn thân không? Vẫn còn thân nhưng mà tới nay thì là ít đi ăn uống cà phê lắm. Từ đó là đi thường xuyên. Vẫn đi thì đừng đường mà ý nhị lại, hiểu không? Rồi ra mắt gia đình hai bên thì có bị phản đối gì không hay là ủng hộ của gia đình hai bên? Dạ vào năm 2017 vừa rồi á thì em có dắt Phát về ra mắt gia đình bên em. Thì nói chung với gia đình bên em thì cũng chấp thuận cho hai đứa quen nhau, tìm hiểu. Rồi vừa Tết vừa rồi á thì hai đứa đã đính hôn với nhau. Đính hôn rồi luôn. Còn gia đình Phát sao? Cũng chịu. Lúc mà gặp Giang thì thấy Giang hiền với lại siêng năng. Nói chung nhà em dễ lắm, nhà em sợ em ế thôi. Thấy dẫn ai về là mừng lắm. Ủa nhưng mà khi mà gặp phụ huynh có cái kỷ niệm gì không? Không lẽ là đồng ý cho quen, không có ý kiến gì hết đó hả? Có nói chung là không có phản đối, nhưng mà có cái này nó hơi lạ. Là do ba Giang là làm việc ở Campuchia. Thì bữa đó ba Giang mới về nước thì em mới qua ra mắt. Bữa đó là có cái tiệc em mới qua. Thì em mới chào mọi người xong em hỏi ủa ba em đâu? Cái Giang nói ba em đang làm mệt ở trong phòng á. Cái xong rồi bữa đó về cái em vô em lấy máy đo huyết áp đo cho ba luôn. Chưa kịp chào hỏi gì hết, em vô em đo cho ba luôn thì thấy huyết áp cũng bình thường. Rồi xong rồi cũng dặn ba nằm nghỉ vậy đó. Rồi xong rồi cũng chào hỏi ba, rồi tí nữa ba khỏe rồi ba mới ra ba nói chuyện. Coi như là nghe cái tin cái hơi em tới nhà ta thôi là ta mệt đó. Dạ. Nghe em tới cái là mệt luôn. Hai bạn đã hiểu hết được cái thói hư tật xấu tánh nết của nhau chưa? Dạ. Mình mong muốn nhau thay đổi điều gì mình nói thẳng với đối phương luôn. Dạ hiện tại thì Phát như vậy là em thấy được rồi chị. Nói chung có về sau này á, khi mà hai đứa đã kết hôn rồi thì em hy vọng Phát mãi là bờ vai vững chắc, mãi yêu thương cho gia đình. Dạ. Đừng cho ai khác dựa nha em. Dạ. Còn em? Giang thì là quá ok rồi, nhưng mà chỉ có cái này em nói hoài Giang không nghe, là cái hay bỏ bữa. Bản thân á, thì đau bao tử mà chuyên môn bỏ bữa cái đau rồi rên với em rồi rên riết. Thật ra chị thấy là câu chuyện của hai bạn rất là nhẹ nhàng, vui, không có vấn đề gì hết. Cả hai công việc thì cũng ổn định, mình trưởng thành hết rồi, gia đình đôi bên thì ủng hộ nữa. Thì như vậy chị chúc mừng hai em. Bây giờ chỉ việc là mình giữ lửa hạnh phúc cho mình thôi. Tại vì cái yêu thương giống như là cái cây vậy đó, mình phải chăm, cái tình yêu á mình phải chăm bón mỗi ngày. Thì nếu như ai cũng mỗi sớm mai thức dậy mình dành cho nhau những lời yêu thương, rồi chăm sóc nhau trong ngày, đi làm về mệt mỏi mình chia sẻ với nhau, thì chắc chắn là gia đình của hai bạn sẽ hạnh phúc thôi. Rồi hai bạn còn muốn nói gì nữa không? Trong suốt 2 năm nay quen em mà anh cũng chưa tỏ tình và cầu hôn gì với em lần nào hết. Chắc bây giờ cũng vậy luôn.
Ủa là sao? Tôi đang trông đợi một cái điều gì đấy. Nó giỡn chứ tính anh thì khô khan lắm. Anh không có thể quỳ cầu hôn như những người khác. Anh có cách cầu hôn riêng của anh. Thì nếu em chịu thì Em quỳ xuống. đó chị ha. Đi ngược không ạ? Ồ. Đây là chiếc vòng kim cô. Đó em biết ngay em mà. mua tặng Giang. Em có đồng ý đeo chiếc vòng này cùng anh đi thỉnh kinh tới cuối cuộc đời không? Trời ơi. Anh hứa sẽ quan tâm, lo lắng, chăm sóc, yêu thương em tới cuối đời. Em đồng ý. Đeo vô là hả? Nó có câu thần chú đó. Em mà nhúc nhích là đập là cái đó vòng nó siết lại luôn đó. Khi mà em làm gì phật lời anh, phật lòng anh là anh sẽ niệm thần chú đó, nổ não luôn đó. Cái này gãy tay. Nếu mà em đồng ý đeo cái vòng này rồi thì anh tin tưởng em, anh giao cái thẻ này cho em. Trời ơi. Trời ơi. Hồi nãy mới vừa. Trời ơi, ước mơ của bao nhiêu cô gái. Không ít thì nhiều, mong em giữ tiền giùm anh. Trời ơi. Cái thẻ mà chưa có làm cái thẻ dự phòng thẻ khác không? Dạ không, em có một thẻ duy nhất thôi. Thôi, Giang cảm thấy như thế nào? Dạ em cảm thấy bất ngờ và hạnh phúc lắm. Rồi. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn của chương trình. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình những phần quà như sau. Đầu tiên là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Một thẻ xem phim của Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ thương hiệu Allen trị giá 15 triệu đồng. Một voucher quà tặng khuôn đúc tay trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting và 3 bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Mời các bạn. Các bạn muốn lấy phần quà nào? Bình sữa. Bình sữa. Thiệt luôn hả? Tivi chơi luôn. Chơi luôn, nhà em có tivi rồi. Và phần quà các bạn sẽ nhận về cho mình đó chính là Bình một thẻ xem phim của Cinebox trị giá 1 triệu đồng nằm giữa hai bình sữa luôn, coi như là không Tiếc được quá. rồi. Nhưng mà không sao, coi phim cũng đi vui coi mà, phim đúng vui không? mà. Rồi cảm ơn các bạn rất nhiều. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Chúng ta sẽ gặp lại nhau trong khung giờ rất quen thuộc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị và các bạn cũng có thể xem lại chương trình của chúng tôi thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như cổng thông tin Love TV. Và các cặp đôi hãy nhớ đăng ký để tham gia Yêu Là Cưới để chia sẻ nhiều hơn nữa những câu chuyện thú vị của các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người. Là cưới. Dạ, bản nội quy về việc anh với em chính thức quen nhau. Có bạn nội quy đó đeo. Dạ, Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. 1. Không được lăng nhăng. Em mà vi phạm nội quy thì em sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Có một lần là anh Tuân đâu không biết á, tôi nói thôi anh ra bờ sông đi, rồi hai đứa nói chuyện đùng cái đòi chia tay, rút nhẫn ra bằng dục ra ngoài sông luôn, Quăng xuống sông luôn. quăng xuống sông luôn. Trời đất. Đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.